Đoạn phim ma quái sau đây được ghi lại và chia sẻ bởi một người dùng TikTok người Tây Ban Nha có tên là Windows 12. Người này cho biết khi đó trời đang về khuya trong một cuộc đua được tổ chức bí mật trên một con đường, và lúc bấy giờ có hàng trăm người đang háo hức phấn khởi chờ đợi cuộc đua diễn ra. Nhưng không một ai để ý một sự kiện dị thường đã xảy ra ngay sau khi hai chiếc xe đầu kéo đi qua. Bạn có thấy điều bất thường đó không? Khi hai chiếc xe kia cách người quay phim tầm vài mét, đột ngột xuất hiện một dáng người thanh niên đi ra như thế. Với khoảng cách giữa hai xe đầu kéo, không thể nào một người có thể đứng được ở đó. Nhưng bằng một cách bí ẩn nào đó, người thanh niên kia lại có thể xuất hiện ở giữa hai xe và đi ra một cách bình thản như vậy. Sau khi đoạn phim kỳ lạ được lan truyền, đã có nhiều giả thuyết đặt ra. Người thì nói rằng người thanh niên kia đã nép người để lách qua hai chiếc xe. Nhưng cũng không ít người càng tin hơn, người thanh niên chỉ là một hồn ma. Với khoảng cách giữa hai chiếc xe như thế, một người bình thường không thể nào chui qua đó được. Riêng bạn nghĩ sao về đoạn phim ma quái này? Đặt suy nghĩ của bạn dưới phần bình luận nhé. Nếu bạn là người thường xuyên theo dõi kênh, chắc chắn bạn đã xem qua trường hợp của hai vợ chồng nhà Georgie. Ban đầu họ không biết mình đang đối mặt với thứ gì, nhưng bây giờ cả hai vợ chồng đã biết rõ, đó là một con quỷ. Georgie cho biết ban đầu vợ chồng anh lầm tưởng rằng cây ghế có khắc 3 con số 6 này là nguyên nhân của những điều mà quái đang xảy ra trong nhà. Nhưng sau khi họ thử làm một vài thử nghiệm với cây ghế, kết quả là không phải. Cố gắng tìm ra nguyên nhân, Georgie đã nhớ lại khoảng một vài năm trước, khi trong nhà vẫn chưa có những điều kỳ lạ xảy ra. Nhưng sau một chuyến đi săn ma bên trong một khu nghĩa trang cũ, cho đến khi kết thúc cuộc điều tra và trở về nhà, thì ý như rằng những điều ma quái bắt đầu xuất hiện. Và cũng kể từ đây, hai vợ chồng đã quyết định lắp thật nhiều camera an ninh trong nhà, mục đích ghi lại những sự kiện ma quái để tìm hiểu. Nhưng họ không ngờ những sự kiện đáng sợ kia đã đi quá xa. Một ngày nọ, người vợ của Georgie đang nằm nói chuyện điện thoại trong phòng khách. Bất ngờ, những điều kỳ dị xảy ra như thế này. Damn, that's crazy. Oh my god, she's nuh-uh. Are you serious? Dude, what the... Oh wow, she fucked up for that. Dude, she is really fucked up for that. Dude, I can't believe you're telling me this shit right now. Oh my god. You need to be careful around here. No, I'm dead serious. What the Dude, this ghost fucking with me again. Yeah, it's with us again. Can you? Oh my god. No, hell no. The cross flipped over again. Georgie nói rằng khi đó vợ anh không để ý những điều kỳ lạ xảy ra. Khởi đầu là cây thánh giá treo tường đã bị chổng ngược lên như vậy. Sau đó là những tác động vô hình này. Và ngay sau khi nhận thấy những điều ma quái, người vợ Georgie đã ẵm con gái chạy ra khỏi căn phòng đáng sợ đó. Một ngày khác,
Vẫn trong gian phòng đó, khi ba mẹ con không để ý gì xung quanh, những điều đáng sợ tương tự lại xảy ra. Oh my gosh! Guys, this way, this way. Bạn có để ý cây thánh giá treo tường kia không? Trước khi những điều ma quái xảy ra, nó đã tự chống ngược lên như thế. Đầu tiên là chiếc tivi, nó đã tự đột ngột tắt đi. Và sự phản ứng của hai đứa bé đã cho thấy đó là điều bất thường. Đang ngơ ngác thì... Sự kiện đáng sợ sau cùng một lần nữa đã khiến cho người vợ Georgie ôm lấy các con và chạy ra khỏi căn phòng đó. Đáng lo ngại hơn nữa, một đêm khuya khi cả nhà đang say giấc, nhưng riêng người vợ Georgie đã có những biểu hiện kỳ lạ như thế này. Sau sự kiện lạ xảy ra, Georgie đã cho vợ xem lại cảnh quay và hỏi khi đó tại sao lại có những biểu hiện đáng sợ như vậy. Vợ Georgie trả lời rằng cô không nhớ bất cứ điều gì cả và cũng không hiểu vì sao khi đó cô lại có những biểu hiện đáng sợ như vậy. Nếu bạn quan tâm về những sự kiện đáng sợ đang xảy ra trong nhà họ, bạn có thể tìm đến trang TikTok của Georgie để xem được nhiều hơn nha. Đoạn phim gây hoang mang dư luận sau đây được ghi lại bởi một camera an ninh gia đình bên trong một ngôi nhà ở tiểu bang Alabama, Hoa Kỳ. Được biết, đoạn phim được chia sẻ bởi một người dùng Reddit có tên David Jones. Người này cho biết đây là cảnh quay bên trong ngôi nhà của một người bạn của anh ấy vừa mới ly hôn. Và vì ngôi nhà vẫn đang bỏ trống nên họ đã lắp một vài camera an ninh bên trong đề phòng trộm cướp. Nhưng một ngày nọ, một trong những camera bên trong nhà đã bắt được một thứ không thể giải thích như thế này. Bạn cũng thấy mà đúng không? Khi đó đột ngột xuất hiện một luồng sáng bí ẩn giữa cầu thang dẫn lên tầng trên và nhanh chóng di chuyển biến mất vào góc khuất. Một số bình luận nói rằng trên thực tế, luồng sáng kia là sự phản chiếu ánh sáng từ một chiếc xe lên kính của cánh cửa gần đó đã tạo ra luồng sáng kia. Tuy nhiên, ngược lại với những bình luận trên, chủ nhân của ngôi nhà đã cho biết
Dù ánh sáng ô tô hay ánh sáng mặt trời cũng không thể nào chiếu vào trực tiếp lên tấm kính kia để tạo ra hình thù kỳ lạ ngay ở vị trí trên cầu thang như thế. Và càng lạ hơn khi luồng sáng đó di chuyển. Đã vài tháng trôi qua, nhưng đến tận bây giờ, đoạn phim kỳ lạ vẫn đang được lan truyền và được mọi người bàn tán rất sôi nổi. Vậy theo bạn, luồng sáng kia là gì? Bạn đoán thử xem.